Xin chào các bạn. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn cách nấu chè ỉ sao cho chè mềm dẻo, béo thơm, viên chè bóng đẹp, để lâu không bị cứng. Chè ỉ là những viên chè bột nếp nhỏ tròn, dẻo mềm không nhân đậu xanh, có màu trắng hoặc có thể được nhồi thêm màu cho món chè có nhiều màu sắc đẹp mắt. Điểm đặc biệt của chè ỉ chính là vị dẻo mềm của bột nếp, pha lẫn vị béo thơm của nước cốt dừa cùng vị ngọt thanh của nước đường, tạo nên hương vị thơm ngon và hấp dẫn. Vậy, bạn nào không thích những viên chè trôi nước có nhân đậu xanh bên trong mà chỉ thích những viên chè ỉ nhỏ này thì nào, mời các bạn hãy cùng mình vào bếp để cùng nhau thực hiện món chè ỉ này nhé. Để nấu chè ỉ, mình có một bịch bột nếp Thái 500g. Bột nếp này mình dùng loại pha với nước lạnh hoặc là nước ấm. Một muỗng canh bột nghệ, các bạn có thể thay thế bột nghệ bằng hạt dành dành. 4 hạt gấc. Gấc này mình mua về, bỏ vỏ chỉ lấy hạt bên trong, sau đó mình cho vào ngăn đá của tủ lạnh để mỗi khi mình cần dùng thì mình sẽ lấy ra. Màu lá dứa mình sử dụng 60ml. Muốn cho có màu đẹp thì mình xay nước lá dứa cho vào ngăn mát của tủ lạnh để cho nước lá dứa lắng xuống, mình bỏ cái phần nước ở bên trên. 400g đường cát trắng, 150ml nước cốt dừa nguyên chất. Phần nước cốt dừa này mình dùng để nhồi bột. Một nhánh gừng nhỏ cho nước đường được thơm hơn. Mình cho bột ra thao để nhồi bột. Cho thêm vào nửa muỗng cà phê muối, 2 muỗng canh dầu ăn. Dầu ăn sẽ giúp cho chè được bóng đẹp. Cho thêm vào bột 100ml nước ấm. Nước ấm mình sẽ cho một nửa nước sôi pha với một nửa nước lạnh, sẽ cho ra một cái độ ấm vừa phải. Mình đeo bao tay vào và trộn đều cái phần bột này. Tiếp theo mình cho thêm 150ml nước cốt dừa vào bột để mình nhồi. Nước cốt dừa sẽ giúp cho chè của mình khi nấu xong rất là thơm luôn. Trộn đều phần bột này rồi thì mình sẽ chia bột ra làm 4 phần. Phần bột màu vàng thì mình sẽ cho một muỗng canh bột nghệ vào mình nhồi. Mình trộn cho bột và bột nghệ đều lại với nhau. Và cho vào 60ml nước ấm. Nghệ rất là tốt cho sức khỏe, cho nên mình dùng bột nghệ để làm màu thì cũng rất là tốt, đặc biệt đối với những cái người hay bị đau bao tử. Khi cho nước vào nhồi bột thì các bạn cho từ từ từng ít vào, nhồi đến khi bột kết dính lại thành một cái khối mềm mịn như thế này, không còn dính tay nữa là được. Mình đậy bột lại ủ cho bột nở. Đến phần màu gấc thì mình cho trước vào đây là 2 hạt gấc. Mình bóp nhuyễn cái phần thịt gấc này ra để cho hòa quyện cùng với bột. Cho từ từ vào bột 60ml nước ấm. Các bạn có thể tăng giảm hạt gấc để điều chỉnh cái màu nó được như ý của mình. Phần hạt gấc này mình chỉ lấy cái phần thịt bên ngoài thôi, cái hạt bên trong là mình sẽ bỏ ra nha. Hạt gấc cho màu rất là đẹp, mà khi mình nấu chè xong á, chè cũng không có bị ra màu nữa. Các bạn nhồi cho đến khi bột kết dính lại thành một cái khối dẻo mịn là được. Mình sẽ đậy bột lại để ủ bột. Với cái màu trắng thì mình cũng cho tương tự vào là 60ml nước ấm để mình nhồi. Các bạn còn dư nước cốt dừa thì các bạn có thể thay thế nước ấm bằng nước cốt dừa nha. Cuối cùng là màu lá dứa, mình cho vào đây 60ml nước cốt lá dứa. Các bạn nhớ là mình cho nước vào từ từ thôi nha, mình đừng có cho hết một lượt 60ml, tùy vào bột các bạn cũ hay mới mà cái bột nó sẽ hút nước nhiều hay ít. Nếu như bịch bột của các bạn là bột mới thì các bạn có thể cho khoảng 50ml là bột đã dẻo mịn. Thường là bịch bột 500g thì mình sẽ sử dụng khoảng 500ml nước, bao gồm cả nước ấm, nước cốt dừa và nước màu. Mình để bột mình ủ khoảng 2 đến 3 tiếng để cho bột nở mềm mịn, thì khi nấu viên chè sẽ dẻo mềm, không có bị cứng. Sau khi đã để bột nghỉ, mình cho một ít bột vào tay. Mình lăn bột thành những cái thanh dài. Ngắt bột thành từng cái khối nhỏ rồi vo thành cái viên tròn.
Mình vo chè thành những cái viên nhỏ nhỏ thôi, đừng có bự quá, ăn nó sẽ bị ngán. Vo xong rồi thì mình sẽ cho chè xuống mâm và để những cái viên chè này cách xa nhau để cho nó đừng có bị dính lại. Cái mâm này các bạn nhớ quét một cái lớp dầu cho bột nó đừng có dính vào mâm. Khi mà đã vo được một ít rồi thì các bạn sẽ bắt lên bếp một nồi nước nấu cho thật là sôi, mình mới cho chè vào để luộc. Các bạn cứ để yên, mình đừng có dùng đũa hay vá để khuấy. Khi chè chín tự động viên chè nó sẽ nổi lên trên nè. Những viên đã chín rồi nó sẽ nổi lên trên, những cái viên chưa chín nó còn nằm ở dưới đó các bạn. Những viên chè này nhỏ nên cũng rất là mau chín. Mình thấy những cái viên chè nổi lên trên mặt nước hết rồi, như vậy là chè đã chín rồi đó. Mình sẽ dùng vợt để vớt chè ra một cái thau nước. Màu của trái gấc nhìn rất là đẹp luôn. Trong lúc chờ luộc chè thì mình tiếp tục nắn cái phần bột còn lại. Chờ cho nước sôi trở lại thì mình tiếp tục cho bột vào để mình luộc. Và các bạn cứ tiếp tục luộc cho đến khi hết phần bột nha. Luộc xong hết những cái viên chè thì mình sẽ bỏ thau nước này và thay một cái thau nước mới. Và mình để chè đó mình ngâm khoảng 4 đến 5 tiếng. Đó là cái bí quyết mà mình hay làm giúp cho chè được mềm dẻo, để lâu không có bị cứng. Khi nấu nước đường các bạn sẽ cho vào nồi 400g đường cát. Mình cho thêm vào là 500ml nước lọc, 1/4 muỗng cà phê muối. Muối sẽ giúp cho nước đường được ngọt thanh, không có bị gắt. Khi nước đường sôi thì mình sẽ cho vào đây gừng cắt sợi và một ít lá dứa giúp cho nồi nước đường được thơm hơn. Nấu cho nồi nước đường này kẹo lại thì khi cho chè vào, những viên chè nó sẽ được bóng đẹp. Khi thấy lá dứa đã chuyển sang màu sậm, không còn xanh nữa thì mình sẽ vớt lá dứa ra bỏ, vì nấu lá dứa lâu sẽ bị đắng. Nước đường bây giờ đã kẹo lại còn khoảng 2/3 thì mình sẽ cho chè vào. Chè này mình ngâm cho đến khi nào mình cho vào nồi nước đường thì mình mới vớt ra nha. Khi nước đường sôi trở lại, mình tiếp tục nấu chè thêm khoảng 3 phút để cho chè được thấm nước đường, rồi mình sẽ tắt bếp. Các bạn để lửa vừa thôi, đừng để chè sôi quá. Vậy là mình đã nấu xong món chè ỷ rất là đơn giản này rồi. Chè này khi ăn thì các bạn chan thêm nước cốt dừa, rắc thêm một ít đậu phộng rang thì nó sẽ ngon hơn. Món chè ỷ được nhiều người yêu thích bởi mùi vị dẻo dẻo dai dai của viên chè cùng với hương thơm ấm nóng từ gừng và nước đường tạo nên hương vị vô cùng thơm ngon chứ không hề bị ngán. Món chè ỷ này tuy tốn nhiều thời gian để ngâm chè và chờ cho bột nghỉ, nhưng bù lại mình được viên chè mềm dẻo, thơm ngon, không bị cứng. Và cách làm cũng rất là đơn giản. Các bạn hãy thử vào bếp để làm cho người thân và gia đình mình cùng thưởng thức và để lại dưới bình luận để chia sẻ cùng mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn ấn đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Goodbye!